Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Chắc hẳn nếu ai hay theo dõi tin tức vĩ mô gần đây thì đều có chung một cảm nhận, cấu trúc kinh tế toàn cầu đang rung chuyển và thay đổi đến chóng mặt. Chuyện gì đang thực sự xảy ra đằng sau những bản tin đó? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng sắn tay áo lên, giải mã bức tranh địa chính trị hiện đại và xem cách thế giới đang bị chia nhỏ ra sao nha. Câu nói trên màn hình thực sự tóm gọn mọi thứ. Hàng thập kỷ qua, chúng ta đã quen với một thế giới phẳng, nơi mà toàn cầu hóa mang lại lợi ích chung. Nhưng có vẻ như chương đó đang khép lại rồi. Và khi thế giới bước vào kỷ nguyên chia rẽ hơn này, có 3 xu hướng cực kỳ lớn đang thành hình, định hình lại toàn bộ cuộc chơi. Để mọi người dễ hình dung, bài phân tích này sẽ đi qua 5 phần. Đầu tiên là bối cảnh về kỷ nguyên chia rẽ. Sau đó, chúng ta sẽ lần lượt mổ xẻ 3 khái niệm nặng đồ: phi công nghiệp hóa, quân sự hóa và tự cùng tự cấp. Cuối cùng, chúng ta sẽ gom tất cả lại để xem kịch bản phân cực trông như thế nào. Nào, không vòng vo nữa, hãy cùng thiết lập nền tảng với phần 1, kỷ nguyên của sự chia rẽ toàn cầu, nơi chúng ta đang dần rời xa vòng tay của toàn cầu hóa. Mọi người cứ để ý ở các hội nghị thượng đỉnh quốc tế dạo gần đây mà xem, bầu không khí thay đổi hẳn. Trước kia, người ta ngồi lại để bàn cách gỡ bỏ hàng rào thuế quan, mở rộng giao thương vô điều kiện. Nhưng bây giờ thì sao? Câu chuyện chủ yếu xoay quanh sự phần mạnh. Các nhà lãnh đạo đang vắt óc tìm cách làm sao để vận hành an toàn, bảo vệ chén cơm của mình trong một thế giới ngày càng rạn nứt này. Sự rạn nứt đó đưa chúng ta thẳng đến phần 2, hiện tượng phi công nghiệp hóa và sự dịch chuyển của sức mạnh sản xuất cốt lõi. Vậy, hiểu nôm na phi công nghiệp hóa là gì? Về cơ bản, đó là khi các nhà máy khổng lồ vốn từng là xương sống của một quốc gia dần thu hẹp lại hoặc đóng cửa, nhường chỗ cho các mảng kinh doanh khác. Khái niệm này nghe thì hàn lâm, nhưng nó đang là một hồi chuông cảnh báo cực lớn ở các nước phát triển. Và nhìn vào bảng này, mọi người sẽ thấy một sự đánh đổi cực kỳ cay đắng. Đúng là chuyển sang làm dịch vụ hay đem các nhà máy đi thuê ngoại ở các nước đang phát triển sẽ giúp tối ưu hóa lợi nhuận khinh không. Đó là động lực. Nhưng cái giá phải trả ở quê nhà thì sao? Hàng triệu việc làm của tầng lớp trung lưu bốc hơi, mất luôn khả năng tự sản xuất những mặt hàng thiết yếu nhất. Và đau đớn nhất là sự xuất hiện của những vành đai rỉ sét. Những khu vực công nghiệp từng huy hoàng, nay chỉ còn là đống sắt vụn bỏ hoang. Thú vị ở chỗ, chính vì những hệ quả tiêu cực đó, cộng thêm việc chuỗi cung ứng đứt gãy tanh bành thời gian qua, các quốc gia lại đang cuống cuồng làm điều ngược lại. Xu hướng tái công nghiệp hóa đang nổi lên mạnh mẽ. Họ muốn kéo các nhà máy về lại sân nhà để giành lại quyền kiểm soát. Đúng kiểu mất bò mới lo làm chuồng. Quá trình giành lại kiểm soát này dẫn đến phần 3, xu hướng quân sự hóa. Các quốc gia đang ráo riết chuẩn bị nguồn lực để đối phó với xung đột. Cần làm rõ là quân sự hóa ở đây không chỉ đơn giản là việc chi thêm tiền mua dăm 3 cái xe tăng hay máy bay đâu nhé. Nó là việc dồn toàn bộ nguồn lực tài chính, những công nghệ xịn nhất và những bộ óc thông minh nhất vào một mục tiêu: phòng thủ quốc gia. Tại sao ư? Bởi vì niềm tin giữa các ông lớn trên thế giới đã chạm đáy và các hiệp ước an ninh giờ đây mong manh hơn bao giờ hết. Mọi người có thể thấy xu hướng này đang lập trình lại toàn bộ hệ thống. Về mặt kinh tế, chúng ta đang chuyển từ tư duy thời bình sang tư duy của một cỗ máy công nghiệp quốc phòng. Những thứ như trí tuệ nhân tạo hay chip bán dẫn tiên tiến giờ không đơn thuần là đồ công nghệ dân dụng nữa, chúng là vũ khí chiến lược. Còn về xã hội, ranh giới giữa dân sự và quân sự đang mờ dần khi tiếng nói của giới quốc phòng ngày càng có sức nặng trong các quyết sách chính trị. Và khi cảm giác bất an lên ngôi, chúng ta bước sang phần 4, chiến lược tự cùng tự cấp, một kiểu phòng vệ cực kỳ thực dụng trong thời đại này. Nhắc đến tự cung tự cấp, chắc hẳn nhiều người sẽ nghĩ ngay đến cảnh bế quan tỏa cảng hoàn toàn tuyệt giao với bên ngoài, đúng không? Đó là lịch sử rồi. Phiên bản tự cung tự cấp ở thế kỷ 21 này nói tinh vi, khôn ngoan và có tính chọn lọc cao hơn rất nhiều. Thay vì đóng cửa biên giới với tất cả mọi thứ, họ chỉ tập trung giữ chặt 3 yết hầu sinh tử này thôi: năng lượng, lương thực và công nghệ lõi, xăng dầu, gạo lúa và những con chip vi mạch cực nhỏ. Nắm được 3 thứ này trong tay, quốc gia đó có thể hiên ngang tồn tại dù thế giới ngoài kia có sóng gió ra sao đi chẳng nữa. Tuy nhiên, chơi trò tự chủ này thì cũng tốn kém lắm. Mục đích thì rất xịn, tạo ra một tấm khiên chống lại các lệnh trừng phạt kinh tế và sự đứt gãy chuỗi cung ứng. Nhưng hãy nhìn xem cái giá phải trả kìa. Thiếu đi lợi thế hợp tác toàn cầu, chi phí sản xuất chắc chắn sẽ dội lên tận trời. Chưa kể, việc đóng cửa giao lưu sẽ bóp nghẹt sự kinh tranh, khiến cho tốc độ đổi mới sáng tạo chậm lại thấy rõ. Trạng cuối cùng của chúng ta là phần 5, kịch bản thế giới phân cực. Đây là lúc chúng ta ghép 3 mảnh vỡ vừa rồi lại với nhau để xem bức tranh tổng thể. Đây chính là hiệu ứng domino mang tính hủy diệt mà bài phân tích này muốn nhấn mạnh. Mọi người theo dõi chuỗi này nhé. Nỗi sợ hãi khơi mào cho việc quân sự hóa. Để quân sự hóa được thì phải tự cung tự cấp vũ khí và năng lượng. Và khi các quốc gia cứ mải mê dồn tiền của cho an ninh quốc phòng, họ vô tình bỏ bê nền sản xuất dân dụng, gây ra phi công nghiệp hóa ngay tại sân nhà. Thấy không? Sự chia rẽ cứ thế tự nó nuôi dưỡng một vòng lặp không hồi kết. Để kết lại, có một câu hỏi cực kỳ hóc búa được đặt ra. Liệu cảm giác an toàn
và sự độc lập trong một thế giới chia rẽ có thực sự xứng đáng để chúng ta phải đánh đổi bằng vật giá leo thang và sự đình trệ trong đổi mới sáng tạo hay không? Việc khóa trái cửa để tìm sự bình yên có phải là một chiến lược khôn ngoan về dài hạn? Hãy giữ câu hỏi lớn này trong tâm trí khi quan sát những diễn biến tiếp theo của thế giới. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi bài phân tích hôm nay.